Xin chào các em, hôm nay mình sẽ sang bài số 7, hóa 10, sách Chân trời sáng tạo, định luật tuần hoàn, ý nghĩa của bảng tuần hoàn các nguyên tố hóa học. Thì chúng ta đi vào phần số 1 là định luật tuần hoàn. Các con có cái bảng cấu hình electron rất ngoài cùng của nguyên tử các nguyên tố nhóm A. Thì các con nhận xét giùm cô đi từ trái sang phải thì nó biến đổi như thế nào ha. Mình xét từ cái chu kỳ 2 đi vì nó đầy đủ nè và nó có nét là lặp lại ở các chu kỳ khác. Thì mình thấy electron ngoài cùng của đi từ Li qua Ne trong chu kỳ 2 thì nó thay đổi là tăng dần từ 1 cho đến 8, đúng không? Và qua chu kỳ 3 thì nó lặp lại sự thay đổi đó, nó tăng dần electron lớp ngoài cùng. Vậy electron nó thay đổi như thế thì cái kéo theo cái tính chất và cái cấu tạo, các công thức nó liên quan thì nó sẽ thay đổi theo. Tức là mình gọi chung là cái thành phần cấu tạo đó thì nó sẽ thay đổi theo của những cái hợp chất nha, và tính chất của hợp chất nó cũng sẽ thay đổi theo chu kỳ. Và trong cùng một nhóm thì mình thấy nó cũng có sự thay đổi, đi từ nhóm này qua nhóm kia thì nó cũng có sự thay đổi về electron ở lớp ngoài cùng. Trong cùng nhóm thì nó thể giống nhau từ nhóm này qua nhóm kia thì nó tăng dần và nó theo một cái quy luật biến đổi như thế, nó cứ lặp đi lặp lại, gọi là nó có tính tuần hoàn. Cho nên là mình sẽ kết luận là ở đây sự biến đổi tuần hoàn về cấu hình electron lớp ngoài cùng khi mình đi theo chiều là điện tích hạt nhân tăng dần ha, thì cái tính chất nó sẽ biến đổi theo, và cái hợp chất nó cũng sẽ có sự biến đổi luôn nha, của nguyên tố và của cả hợp chất. Nó sẽ biến đổi theo cái chiều là thay đổi của điện tích hạt nhân tăng dần. Từ đó người ta đưa ra cái quy luật gọi là cái quy luật tuần hoàn, mình gọi là định luật tuần hoàn. Định luật này là phát biểu như thế nào tính chất của các nguyên tố và đơn chất, cũng như thành phần và tính chất của các hợp chất tạo nên từ các nguyên tố đó sẽ biến đổi tuần hoàn theo chiều tăng của điện tích hạt nhân nguyên tử ha. Tính chất sẽ biến đổi tuần hoàn theo chiều tăng của điện tích hạt nhân nguyên tử. Cụ thể nó như thế nào thì chúng ta sẽ xét thêm ở cái phần tiếp theo. Chúng ta đi tìm hiểu về ý nghĩa của bảng tuần hoàn các nguyên tố hóa học. Thì ý nghĩa này sẽ được thể hiện bằng một cái sơ đồ như thế này. Sơ đồ mối quan hệ giữa cấu hình, electron, vị trí và tính chất của các nguyên tố trong bảng tuần hoàn. Ở đây mình lấy một cái ví dụ, mình xem xét cái ví dụ là Na. Na có cấu hình là 1H2, 2S2, 2P6, 3S1. Nhìn vào cấu hình thì mình thấy nó có một lớp, hai lớp, ba lớp, đúng không? Vậy là nó có 3 lớp. Số lớp electron là 3. Và mình nhìn vào cái lớp ngoài cùng thì mình thấy gì đây? Lớp ngoài cùng là cái lớp 3S1 nè. Mình thấy là nó có một electron ở lớp ngoài cùng, là số 1 này là một electron lớp ngoài cùng. Và chúng ta ghi nhận là nó có một electron lớp ngoài cùng. Và có 3 lớp. Vậy chúng ta sẽ dựa vào cái phần bảng tuần hoàn đó, mình sẽ xếp được là Na vào cái chu kỳ 3 và nhóm 1A, đúng không? Nó xếp vào là chu kỳ 3 và nhóm 1A. Tức là từ cấu hình mình sẽ suy ra cái vị trí. Và từ cái vị trí thì mình biết là nhóm 1A là có tính kim loại mạnh, đúng không? Kim loại kim. Và từ đó chúng ta sẽ biết được là chu kỳ 3 nhóm 1A thì natri sẽ có tính chất như thế nào. Nó sẽ có đầu chu kỳ, đúng không? Nó ở chu kỳ là nhóm 1A là đầu chu kỳ, vậy thì độ âm điện nó sẽ nhỏ, độ âm điện nhỏ và bán kính cũng nhỏ hay là lớn. Đầu chu kỳ thì so với những cái nguyên tố còn lại thì nó sẽ có là độ âm điện nhỏ và bán kính thì lớn, thì bán kính nó sẽ giảm dần trong cùng chu kỳ. So với những cái nguyên tố trong cùng chu kỳ thì bán kính nó lớn hơn, mà độ âm điện nó thì là nó là kim loại mạnh cho nên độ âm điện nó nhỏ ha. Rồi vân vân, tức là mình biết được một số cái tính chất. Rồi Na ở nhóm 1A thì Na là kim loại gì đây? Kim loại mạnh. Rồi kim loại mạnh thì kéo theo là bazơ mạnh. Bazơ mạnh thì là do là oxit bazơ nó cũng mạnh theo, thì mình gọi là basic oxide đó, Na2O đó, NaOH gọi là base mạnh ha, base mạnh. Vậy từ đó mình kết luận lại là gì? Nếu mình biết cấu hình
thì mình suy ra được vị trí, và nếu mình biết vị trí thì mình suy ra được tính chất, đúng không? Và ngược lại ha, tức là giữa những cái đại lượng này thì nó sẽ có mối liên hệ với nhau, chặt chẽ với nhau như thế này. Cái này hỗ trợ cái kia, biết cái này thì biết cái kia ha. Chúng ta sẽ tìm được cái mối quan hệ giữa ba cái đại lượng này. Thì đó chính là ý nghĩa của bảng tuần hoàn. Chúng ta sẽ sử dụng bảng tuần hoàn để tìm hiểu vị trí, tính chất, dự đoán được tính chất của nó như thế nào. Rồi, như vậy chúng ta tổng kết lại. Mình biết là cấu tạo của một cái nguyên tử thì mình suy ra vị trí và xác định được tính chất. Vậy thì mình làm ví dụ là nguyên tố calcium Z bằng 20, có 20E, vậy thì mình biết được cấu hình nè. Mình xác định được số hạt proton, electron, rồi xác định được số lớp electron, số electron ở ngoài cùng, đúng không? Thì chúng ta xác định được. Từ đó chúng ta xác định được vị trí trong bảng tuần hoàn ở ô nào, chu kỳ nào, nhóm nào, và chúng ta suy ra tính chất. Tính chất ở đây bao gồm là tính kim loại phi kim, hóa trị cao nhất với oxy là bao nhiêu, công thức oxide, công thức hydroxide, rồi tính acid base của oxide cao nhất và hydroxide luôn. Chúng ta xác định được của Ca. Chúng ta làm quen với những cái dạng bài tập này ha. Thì đây là cái dạng bài tập vận dụng cái ý nghĩa của cái bảng tuần hoàn cũng như là mối quan hệ giữa ba đại lượng, cấu tạo, vị trí và tính chất của các nguyên tố. Thì nội dung của bài này đến đây là hết. Thì cái phần này chúng ta phải vận dụng bằng cách là chúng ta luyện tập, làm nhiều cái bài tập vô thì chúng ta thành thạo thôi. Cảm ơn các em đã lắng nghe và theo dõi. Cảm ơn và xin chào nha.